Khi gót chân trần của tôi ấn xuống lớp rêu ngọc bích ẩm ướt, đất mẹ không hề phản kháng. Nó đàn hồi, mềm mại như muốn ôm lấy từng bước chân của sinh linh vừa được tạo thành. Eva ở bên cạnh tôi, đôi vai nàng buông lơi trong một cảm giác an toàn tuyệt đối, không mảy may gợn chút âu lo. Dưới ánh mặt trời vàng óng xuyên qua những tán lá giả rộng lớn, nàng luồn những ngón tay mềm mại vào bờm của một con sư tử đang say ngủ. Tiếng gừ gừ rung lên trong cổ họng con dã thú, hòa nhịp với nụ cười mãn nguyện trên môi nàng. Mọi thứ đều ở đúng vị trí của nó, không có sự thiếu thốn, cũng chẳng có khái niệm về cái chết. Tôi đưa tay ngắt một chùm nho trĩu nặng, những giọt sương mai vẫn còn đọng trên lớp vỏ căng mọng. Nhắm mắt lại, tôi ngửa đầu đón nhận dòng nước ép mát lạnh, chua thanh vỡ tan trên đầu lưỡi. Đó là hương vị tinh khôi của Đặc Ân. Nàng kết một chuỗi hoa nhài trắng muốt, hương thơm ngang ngát choàng qua cổ tôi. Khi trán chúng tôi chạm vào nhau, lòng ngực tôi căng tràn, một sự gắn kết vẹn nguyên, thuần khiết. Nàng quỳ bên dòng sông pha lê, múc làn nước buốt lạnh trong hình bóng phản chiếu dưới nước. Đôi mắt nàng tỏa ra một sự ngây thơ không thể bị giấy bẩn. Tôi vùi sâu hai bàn tay vào lớp đất đen tơi xốp, đưa lên mũi hít một hơi thật sâu. Mùi ngai ngái nồng đậm của sự sống đang nảy mầm, nhớ tôi về nguồn cội bụi đất của chính mình. Tôi là đất, nhưng là đất được thổi sinh khí. Tôi trao cho nàng tảng sáp ong rỉ mật vàng ươm, mật dính trên cằm, và nàng bật cười một tiếng cười giòn giã, tự do, vang vọng khắp khu rừng mà không sợ đánh thức bất kỳ mối nguy hiểm nào. Nàng đuổi theo cánh bướm Moscow lấp lánh, đôi chân trần nhẹ bẩn lướt trên những cành khô. Còn tôi đứng đó, đặt tay lên vỏ cây sồi già cỗi, dòm ngực nâng lên hạ xuống theo nhịp bay của cánh diều hâu trên nền trời thiên thanh. Dưới tán hoa hạnh nhân tơi tả rơi, phấn hoa rắc đầy bờ vai, nàng tựa đầu vào ngực tôi. Chúng tôi đã nghĩ sự bình yên này là vĩnh cửu. Nhưng tự do luôn đi kèm với sự lựa chọn. Bước chân nàng vô thức hướng về trung tâm khu vườn, bị thu hút bởi một âm thanh do ve râm ran xa lạ. Đôi mày nàng nhíu lại, sự tò mò nguyên sơ bùng lên. Nàng dừng lại trước cây biếc điều thiện và điều ác. Lớp vỏ cây không giống bất cứ sinh vật nào trong vườn. Nó đen đặc, vặn xoắn vào nhau như những thớ đá vỏ chai bóng loáng. Từ trên những cành cao ngất ấy, con rắn từ từ trườn xuống. Lớp dãy óng ánh của nó cọ sát vào thân cây, tạo ra những tiếng sắc lạnh như đá lửa mài vào nhau. Đôi mắt ngọc lục bảo của nó khóa chặt lấy nàng, không chớp, hoàn toàn tập trung. Một cơn ớn lạnh kỳ lạ chạy dọc sống lưng Eva. Nó không vồ lấy nàng như một kẻ săn mồi. Nó đong đưa nhịp nhàng, uốn cái đầu hình nêm xuống thành một tư thế phục tùng giả tạo. Nàng rướn người tới, bị thôi miên bởi vũ điệu xảo quyệt ấy. Mùi trái cây lên men chín nẩu, nồng nặc và ngột ngạt len lỏi vào không khí. Nó hít mõm vào một quả cầu đỏ thẫm, rực rỡ, rồi chớp mắt chậm rãi, tỏa ra một sự đồng cảm nhân tạo đến rợn người. Có thật, Đức Chúa Trời đã phán, nó thì thầm. Câu hỏi ấy như một giọt nọc độc nhỏ vào mạch nước ngầm. Nàng lùi lại, vòng tay chéo qua xương quai xanh trong một tư thế phòng thủ yếu ớt. Gió trong vườn đột ngột tắt liệm. Nàng chỉ tay về phía trái cấm, giọng run rẩy bảo vệ luật lệ. Chúng ta không được chạm vào. Nhưng con thú biết rõ điểm yếu của tự do. Nó vươn mình lên cao, kiêu hãnh và ngạo mạn. Đầu chóp đuôi của nó lướt nhẹ trên lớp vỏ mịn màng của trái cây. Ánh mắt nó phóng thẳng vào tâm trí nàng, một sự nổi loạn lây nhiễm. Các ngươi sẽ không chết đâu, nó tuyên bố. Cánh tay phòng vệ của nàng thõng xuống, đôi vai rũ xuống. Trong sự hoang mang, nó trườn sát lại, vòng quanh nhánh cây ngay trước mặt nàng. Đôi mắt không chớp vẽ ra một ảo ảnh của sự thông thái vô hạn. Mắt các ngươi sẽ mở ra. Nàng nhìn chằm chằm vào trái cấm. Hình ảnh nàng phản chiếu trên lớp vỏ sáp bóng bẩy, nhưng nó đã bị bóp méo. Nàng đưa những ngón tay run rẩy lên, chỉ còn cách vài mm. Khát vọng được biết, được ngang hàng với đấng tạo hóa, làm nàng nghẹt thở. Con rắn từ từ rút lui vào bóng tối, để lại tiếng rít nhỏ đắc thắng. Giờ đây chỉ còn mình nàng, hoàn toàn cô độc, chống chọi với cơn bão nội tâm tàn khốc nhất. Và rồi ánh mắt nàng đanh lại, trọng lực của dục vọng đã chiến thắng. Bàn tay ấm áp của nàng siết lấy lớp vỏ lạnh ngắt, mất tự nhiên của trái cấm. Nàng giật mạnh, một tiếng rắc ướt át nhức nhối vang lên từ cuốn lá. Nàng ép chặt thứ trái cây lìa cành ấy vào ngực, nhịp tim đập loạn xạ nện vào lớp vỏ cứng. Cả khu rừng nín lặng, chờ đợi. Bàn tay run rẩy, nàng đưa nó lên môi, mùi vị lên men đè bẹp cả hương hoa nhài dịu ngọt. Nàng cắn ngập răng,
một thứ nước ép chát xích, đắng ngắt bùng nổ trong khoang miệng. Mắt nàng trừng lớn trong cú sốc chấn động. Nàng hoảng hốt đánh rơi, phần còn lại xuống những chiếc rễ gồ ghề. Cú va chạm làm nó bầm dập. Cơn ớn lạnh, buốt giá đầu tiên trong lịch sử nhân loại, cắn phập vào đôi vai trần của nàng. Nàng gập người, ôm lấy dạ dày khi một luồng sóng sợ hãi, buồn nôn cuộn trào từ bên trong. Nàng vuốt dọc cánh tay mình. Lần đầu tiên, làn da trần trụi không còn là biểu tượng của sự thuần khiết, mà là sự phơi bày nhục nhã, biểu cảm xấu hổ đầu tiên trên thế giới méo mó trên khuôn mặt nàng. Nàng điên cuồng đảo mắt nhìn quanh lùm cây đang tối sầm lại, những nhánh cây cong queo giờ đây trông như những móng vuốt muốn cào xé nàng. Nàng cúi rạp xuống, tuyệt vọng vồ lấy trái cấm bầm dập, các khớp ngón tay trắng bệch vì siết chặt chứng cứ của tội lỗi. Nàng cắm đầu chạy thục mạng khỏi thân cây đá vỏ chai, đôi chân trần từng dẫm trên rêu mềm, giờ đây bị gai nhọn xé rách, máu túa ra ở gót chân. Nhưng nàng không hề thấy đau, bởi sự hoảng loạn đã nuốt chửng mọi cảm giác. Bên hồ nước yên ả, tôi đang ngồi đan giỏ lau sậy, mỉm cười khi nghe tiếng bước chân chạy tới. Nhưng rồi nàng lao ra từ bụi rậm, lồng ngực phập phồng, đôi mắt hoang dại vì kinh hoàng. Tôi đánh rơi chiếc giỏ. Nàng áp thứ trái cây rỉ nước đắng chát ấy vào ngực tôi. Đôi tay run rẩy của nàng bôi thứ chất lỏng dính dớp dơ bẩn ấy lên làn da vô tội của tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào trái cấm nát bấy, mùi hương gắt gao xộc thẳng vào mũi. Sự nhận thức kinh hoàng đánh gục tôi. Nàng túm lấy tay tôi, móng tay bấu chặt đến rớm máu. Ánh mắt nàng câm lặng cầu xin tôi cùng bước vào vực thẳm. Tôi nhìn trái cấm, tôi nhìn khuôn mặt đẫm nước mắt của nàng. Một sự đau buồn nghiền nát đôi vai tôi. Tôi biết rõ mình đang làm gì. Tôi đưa tay, những ngón tay bao lấy trái cây bầm dập, cảm nhận thứ nhựa dính như một vết nhơ, vĩnh viễn không thể tẩy xóa. Mắt chạm mắt với nàng, tôi chọn sự đồng lõa. Tôi đưa nó lên miệng và cắn. Vị của nó giống như tro bụi và sự thối rữa. Tôi nhắm mắt, một giọt nước mắt duy nhất thoát ra khi cây cầu nối với thiên đàng vỡ nát. Tôi đánh rơi cái lõi xuống lớp bụi mù. Cả hai chúng tôi đứng bất động, chết lặng, bị nghiền nát với một sức nặng vô hình, ngay tức khắc bao trùm lấy không gian. Tôi nhìn nàng, không còn ánh sáng của ân sủng, chỉ còn một sự soi mói đầy sợ hãi. Nàng co rúm lại, vòng tay ôm lấy bầu ngực, che giấu đi sự thuần khiết, nay đã biến thành nỗi nhục nhã. Tôi cúi xuống nhìn chính mình, một luồng khí lạnh ngắt, buồn nôn xộc lên mặt. Tôi quay phắt đi, chạy trốn khỏi ánh mắt của người phụ nữ tôi yêu. Nàng lùi lại, lưng đập vào gốc giã xù xì, điên cuồng xé toạc những chiếc lá xanh thẳm. Tôi bắt chước sự hoảng loạn ấy, mùi nhựa cây hăng hắc dở nát lan trong không khí. Chúng tôi dùng những chiếc gai keo nhọn hoắt để ghim những chiếc lá ráp cào xước da thịt. Máu rỉ ra từ ngón tay nàng, lớp vỏ bọc thảm hại ấy vĩnh viễn bẻ gập dáng đứng kiêu hãnh của chúng tôi. Và rồi bầu trời gầm rú, một luồng gió mạnh đến kinh hồn quất qua những tán cây. Đó không phải là cơn gió thoảng chiều hôm, đó là hơi thở của sự phán xét. Tiếng bước chân rúng động, cả mặt đất đang tiến lại. Sự kinh hoàng bóp nghẹt cổ họng. Tôi túm chặt lấy cổ tay nàng, siết mạnh đến nỗi nàng nhăn mặt. Tôi kéo sệt nàng, lao đầu vào một lùm cây gai gốc tối tăm. Những mũi gai nhọn xé rách lớp lá giả, cào nát da thịt nàng. Nhưng nàng phải cắn chặt bàn tay bẩn thỉu của mình để ngăn một tiếng nấc nghẹn ngào. Tôi cuộn tròn như một con côn trùng mạc hạn dưới rễ cây bùn đất. Tim tôi nện vào lồng ngực như một con chim mắc bẫy đang chờ bị kết liễu. Tiếng bước chân dừng lại ngay trước bụi rậm. Con ở đâu? Tiếng nói uy linh vang lên. Ngài không hỏi để tìm vị trí, Ngài hỏi để tìm kiếm linh hồn tôi đã đi lạc phương nào. Tôi hé mắt qua lớp gai. Một luồng sáng thánh khiết chói lòa như muốn đâm thủng màn đêm tội lỗi. Tôi ép thanh quản đã khô khốc của mình, bật ra tiếng nói: con trần truồng. Tôi bước ra khỏi lùm cây, vai chùng xuống trong sự đầu hàng tuyệt đối. Mắt tôi không dám rời khỏi lớp bụi đất. Nàng bò ra theo tôi, bùn đất lem luốc trên khuôn mặt đầm đìa nước mắt. Và ngay khoảnh khắc ấy, bản tính con người sụp đổ hoàn toàn. Thay vì cầu xin sự tha thứ, tôi chĩa ngón tay run rẩy về phía nàng. Khuôn mặt tôi méo mó bởi sự hèn nhát và bản năng tự vệ gớm ghiếc. Người đàn bà nàng đã cho con. Nàng lùi lại như thể tôi vừa cắm một nhát dao vào ngực nàng. Nàng há hốc miệng, câm lặng trong sự phản bội tột cùng. Trong cơn hoảng loạn, nàng chỉ tay về phía gốc cây đen tuyền. Con rắn, nó lừa dối con. Ánh sáng của Chúa giáng xuống con thú. Lớp vảy ngọc lục bảo rực rỡ của nó tức khắc chết trận, biến thành một màu xám xịt của tro tàn. Cơ thể kiêu hãnh của nó bị đè bẹp, bụng chà sát xuống lớp sỏi đá thô ráp trong những cơn co giật đau đớn. Ngay dưới gót chân tôi,
thảm rêu xanh thẫm úa vàng và dở dụng trong chớp mắt. Mùi của sự phân hủy sộc lên từ mảnh đất vừa bị nguyền rủa. Những chiếc gai nhọn hoắt tàn độc đâm toạc ra từ những cành hoa rực rỡ. Thế giới đang chết đi. Và rồi một khối da thú trĩu nặng, đẫm máu rơi xuống giữa hai chúng tôi. Mùi tanh nồng ngai ngái của máu tươi dội vào các giác quan. Còn quá non nớt của chúng tôi. Tay tôi run lẩy bẩy nâng bộ da thú còn ấm nóng lên. Tôi kinh tởm trước sự dính dớp của máu. Nhưng đó là cái giá của ân sủng. Nàng quấn lớp lông vũ nghẹt thở ấy quanh đôi vai đang run rẩy, vùi mặt vào đó mà khóc nức nở để che đậy sự xấu hổ của chúng tôi. Một sinh mạng vô tội đã phải tắt thở. Cái chết đã chính thức bước vào thế giới. Một tiếng gầm xé toạc bầu trời buộc chúng tôi phải bưng lấy tay. Những thiên sứ cherubim khổng lồ giương đôi cánh sáng lòa, tạo ra một cơn bão cát dữ dội. Họ rút ra những thanh gươm bốc cháy bừng bừng. Sức nóng thiêu đốt của nó làm phồng rộp làn da trên cánh tay tôi. Tôi giật mạnh vai nàng, lôi nàng xê ra khỏi ranh giới của lưỡi gươm rực lửa. Tôi quay lưng lại với thiên đường. Dưới chân chúng tôi giờ chỉ còn là sỏi đá khô cằn chết chóc. Tiếng lạo xạo của đá vụn cứa vào gót chân trần là âm thanh duy nhất giữa cõi tĩnh lặng hoang vu. Nàng ngoái đầu lại, nước mắt cắt thành hai vệt dài trên khuôn mặt lấm lem bùn đất. Thanh gươm xoay tròn phản chiếu trong đôi mắt tang thương của nàng. Tôi kéo tay nàng, kiên quyết bắt nàng đối diện với chân trời u ám. Gió cắt da cắt thịt gào thét trên đồng bằng. Nàng siết chặt tấm áo da thú đẫm máu. Tôi cúi xuống, nhổ một cây kế sắc nhọn bám vào chân, bóp nát nó trong nắm tay. Một giọt máu của tôi rơi xuống lớp đất cằn cỗi. Cái bóng đen đặc của tôi đổ dài. Nàng lầm lũi bước đi ngay trong chính cái bóng ấy, trĩu nặng dưới khối đá tảng của sự ân hận. Ở phía xa, con rắn thè chiếc lưỡi bám bụi, rồi lẫn khuất vào một khe nước tăm tối. Thế giới mới chào đón chúng tôi không phải bằng nắng ấm, mà bằng một giọt nước lạnh buốt rơi bộp lên má tôi. Bầu trời bầm tím, sấm sét rạch ngang mây khiến nàng giật thót, co giúm người giấu mặt dưới tấm da thú. Tôi dùng một mảnh đá lửa lởm chởm cào xới lớp đất sét cứng như hóa thạch. Mồ hôi túa ra, cây xè khóe mắt. Nàng tuyệt vọng nhổ những gốc cỏ dại ngoan cố, 10 đầu ngón tay tứa máu. Đêm xuống, tôi tuyệt vọng đập hai tảng đá vào nhau. Một đốm lửa yếu ớt thắp lên đống rêu khô. Nàng ngồi đó, chà sát đôi bàn tay tê cống. Những chiếc bóng dị dạng nhảy múa trên vách hang đá. Bữa ăn đầu tiên của chúng tôi là những hạt cỏ khô khốc. Nàng nhai một cách khó nhọc, cố nuốt trôi cục nghẹn đắng ngắt nơi cổ họng. Và rồi sự sống tự tìm cách sinh sôi. Nàng ôm lấy bụng, một cú đạp mạnh mẽ từ bên trong khiến nàng thở dốc. Sự sợ hãi và kinh ngạc hòa quyện trên khuôn mặt nàng. Tiếng sói tru thê lương xé toạc màn đêm. Bản năng trỗi dậy, tôi chộp lấy một khúc gỗ lớn, các đốt ngón tay trắng bệch vì sợ hãi. Chúng tôi sống trong sự cảnh giác tột độ. Tôi vác những cành cây chết khô, cơ bắp co rút vì quá sức. Nàng đưa cho tôi chiếc bát đất sét chứa thứ nước đục ngầu. Tôi nốc cạn, cảm nhận rõ tiếng sạn cát lạo xạo ghê rợn giữa hai hàm răng. Nhìn một mầm cây xanh chui lên từ bùn đất nứt nẻ. Tôi đưa tay định chạm vào, nhưng rồi rụt lại trong một nỗi tuyệt vọng tột cùng. Lời nguyền đã ứng nghiệm. Một cơn đau thấu xương đánh gục nàng. Nàng rên rỉ quằn quại trên nền hang ẩm thấp. Tôi lao đến, siết chặt lấy bàn tay đẫm mồ hôi của nàng bằng một sức mạnh tuyệt vọng, vô dụng. Tôi nhìn quanh hang tối, hoàn toàn bất lực trước cơn thịnh nộ của án phạt. Nàng cắn ngập răng vào một miếng da thịt để ngăn tiếng gầm gào đau đớn, mùi máu và mồ hôi nồng nặc. Và rồi một tiếng khóc mỏng manh, te thé cắt ngang sự tĩnh lặng chết chóc. Tôi nâng một sinh linh đỏ hỏn, bé nhỏ, đẫm máu lên trong ánh sáng lập lòe của lửa. Lòng ngực tôi vỡ òa trong những tiếng nấc nghẹn ngào của sự nhẹ nhõm và sự khiếp sợ khôn nguôi. Nàng giang đôi tay run rẩy đón lấy đứa bé, vùi mặt vào mái đầu mềm mại của nó. Một nụ cười mong manh dở dụng xé toạc sự mệt mỏi trên khuôn mặt nàng. Tôi bước ra khỏi hang, nhìn lên những vì sao lạnh lẽo, vô cảm trên bầu trời đen đặc. Tôi gục gối xuống lớp bụi mù, cúi gập người trong một sự thần phục đầy cay đắng. Sáng hôm sau, tôi xếp những tảng đá thô kệch thành một cái bể, răng đá cứa nát lòng bàn tay tôi. Tôi chất củi khô, không khí quyện mùi xô thơm. Tôi dắt một con chiên non tiến đến bàn thờ. Nắm tay tôi cuộn chặt sợi dây cỏ,
Một nỗi u buồn sâu thẳm hằn lên khuôn mặt già nua của tôi. Cánh tay tôi run lên bần bật trước khi lưỡi dao đá lửa giáng xuống. Máu nóng phun trào, nhuộm đỏ rực hai cánh tay. Nàng đứng ngoài cửa hang, quay mặt đi khi cột khói đen đặt bốc lên bầu trời. Mùi mỡ cháy khét lẹt xộc vào mũi. Một lời nhắc nhở tàn nhẫn về cái giá của tội lỗi. Nàng đung đưa đứa trẻ, khẽ ngâm nga một giai điệu đứt đoạn, ám ảnh về giường Eden ngày cũ. Tháng năm trượt qua trong đọa đầy. Chiếc cuốc đá của tôi bổ rầm rập xuống lớp đất sét nén chặt. Mỗi nhát cuốc là một tiếng gầm gừ. Một cuộc chiến không hồi kết với đất mẹ. Những mũi gai sâu hoắm găm vào ngón tay. Nhưng tôi đã tê dại. Nàng nghiền những hạt lúa mì dai nhách bằng hai tảng đá ven sông. Một lớp bụi xám bám đầy cánh tay nàng. Âm thanh cọ sát tẻ nhạt ấy cứ lặp đi lặp lại giữa cái nóng thiêu đốt trong giường địa đàng. Đất đai hiến dâng sự sống cho chúng tôi như một người tình dịu dàng. Nhưng giờ đây, mặt đất là một con quái vật mà tôi phải khuất phục bằng xương máu của chính mình. Lời phán của Ngài vang vọng trong mỗi thớ cơ. Đang run rẩy, ngươi sẽ phải làm đổ mồ hôi trán mới có bánh ăn. Tự do, giờ đây có vị đắng của bụi đường và vị mặn của những giọt nước mắt rơi vào thinh không. Có những chiều, tôi đứng trên mỏm núi, nheo mắt nhìn xuyên qua lớp ảo ảnh nhiệt về phía chân trời phía đông. Thanh gươm lửa vĩnh viễn nằm ngoài tầm giới. Một ngày kia, nàng lục tìm trong túi da cũ và rút ra một chiếc lá vả đã khô quắt queo. Nàng vuốt ve những đường gân giòn giụm của nó. Một giọt nước mắt mới rơi xuống mặt lá cũ. Nàng không còn mặc ánh sáng như xưa nữa. Nàng khoác lên mình lớp da thú thô ráp, dấu tích của sự hy sinh đầu tiên. Chúng tôi học cách chế ngự ngọn lửa, thứ ánh sáng nhân tạo duy nhất giúp chúng tôi chống chọi lại bóng đêm sâu thẳm của thế gian. Đêm về, tôi nhìn trừng trừng vào ngọn lửa. Những vết sẹo hằn sâu trên cánh tay phản chiếu ánh cam nhợt nhạt. Sức nặng của cái chết uốn cong sống lưng tôi. Nàng đắp thêm một lớp da cừu cho đứa con đang ngủ say. Để xua đi cái rét cắt da, đôi tay sưng tấy của nàng dán lọn tóc trên trán đứa trẻ với một nỗi sầu muộn dịu dàng. Tôi giẫm phải một hòn đá sắc cạnh, máu tứa ra trên sàn đất bụi. Tôi quăng một nắm lúa mì thối rữa vào lửa. Chúng rít lên, nổ lép bép, rồi tàn lụi. Nàng tựa cái đầu trĩu nặng vào bờ vai rã rời của tôi. Chúng tôi không cần phải nói một lời nào. Bên ngoài, con rắn trườn qua lớp cỏ úa, nếm mùi hơi người trong gió lạnh. Nó cuộn mình dưới tảng đá, kiên nhẫn rình rập trong hang. Nàng giật bắn mình tỉnh giấc, thở dốc khi cơn ác mộng về trái cấm dở dụng trong tâm trí nàng. Tim tôi giật thót, tay chộp lấy khúc gỗ phòng vệ. Ánh mắt tôi điên cuồng quét qua những góc tối trong hang, đầy hoang tưởng và sợ hãi. Nàng đặt bàn tay run rẩy lên nắm đấm của tôi, ép nó hạ xuống. Tôi mài lưỡi dao đá lửa, tia lửa tóe lên soi sáng những nếp nhăn lo âu vĩnh viễn trên trán. Nàng nghiền những loại thảo mộc đắng ngắt, mùi thuốc cây nồng xộc lên. Tôi rót một dòng nước hiếm hoi từ chiếc túi da xuống một thân cây đang héo úa. Đôi môi lầm rầm một lời cầu nguyện, câm lặng gửi tới bầu trời. Tôi kéo xác một con hươu khổng lồ vào trại, quần áo đẫm mồ hôi và máu ứ. Tôi gục xuống tảng đá, thở hồng hộc. Nàng không còn ngần ngại. Nàng lột da con vật bằng những nhát dao thuần thục, lạnh lùng. Sự tàn nhẫn của sinh tồn đã xóa sạch vẻ dịu dàng trên nét mặt nàng. Tôi nhìn vào đôi mắt đục ngầu, vô hồn của con hươu. Ký ức về những sinh linh hiền hòa trong vườn Eden dội về. Tôi phải dùng tay dò nát mặt mình để xua đi ảo ảnh đó. Lửa nổ lách tách, mở vỏ xuống kêu xèo xèo. Khói khét lẹt ám vào mái tóc bết dính của nàng. Tôi tước vỏ một cành cây thô, đẽo thành một cây gậy chắc nịch. Eden đã đóng. Giờ đây, bạo lực là lá chắn duy nhất. Máu lại tiếp tục đổ trên bàn thờ đá thô kệch. Hai bàn tay tôi giờ đây được bọc bằng một lớp cáu bẩn và máu khô vĩnh viễn. Nàng nhìn lớp khói đặc quánh, bóp nghẹt bầu trời xám ngắt, ôm lấy vai mình, thấy mình nhỏ bé và bị bỏ rơi tột cùng. Tôi nhìn xuống gót chân nứt nẻ, dẫm xuống lớp bụi, để lại một dấu chân nặng trĩu khổ đau. Một đứa trẻ thứ hai ra đời. Nàng quấn chặt nó trong chiếc chăn cỏ đan. Ánh mắt vừa rực lên tình mẫu tử hoang dại, vừa nhuốm màu u uất. Tôi cõng bao tải lúa mì chà sát vào vai. Một cái bóng đơn độc lê bước giữa đồng hoang. Nàng cọ rửa nồi đất sét bằng cát sông nhám ráp. Bất chợt, cán guốc gãy gập. Một mảnh dầm gỗ đâm xuyên vào lòng bàn tay tôi. Tôi dùng răng nhổ nó ra, nhổ toẹt, cả máu lẫn gỗ xuống bùn.
Bóng tối chực chờ nuốt chửng chúng tôi. Nàng dùng cành cây lớn chọc giận đống lửa. Hàng ngàn tia lửa hung hăng bắn lên xua đi sự lạnh lẽo. Dưới ánh trăng bợt bạc, con rắn vẫn cuộn mình trên rặng núi. Một sự hiện diện tà ác vĩnh cửu. Tôi giục tay vào khe nứt của mặt đất. Đất khô rang, dở dụng trôi tuột qua kẽ tay. Nàng bẻ đôi ổ bánh mì cứng như đá, nhường phần lớn cho đứa trẻ, mặc kệ cái dạ dày đang cào xé vì đói khát. Tôi gầm lên trong uất hận khi hòn đá tảng trượt xuống, nghiền nát ngón chân. Rồi một cơn bão cát cuồng nộ ập đến, cát bay quất vào mặt rác rạc. Tôi dùng cơ thể mình làm khiên che chở cho nàng. Nàng ho sặc sụa, nhổ ra một ngụm đầy cát. Cánh đồng lúa non, dưa nhú bị chôn vùi hoàn toàn dưới lớp bụi mù. Tôi gục gối xuống tảng ruộng hoang tàn, linh hồn bị nghiền nát. Nàng quỳ xuống bên tôi bóc một dốc lúa úa tàn, để mặc gió thổi bay những trấu rỗng. Một sự chấp nhận câm lặng, sâu thẳm, in hằn trong đáy mắt. Nhưng con người không dễ dàng bị tiêu diệt. Tôi mài một mũi giáo mới, tiếng gõ lạch cạch vang vọng rỗng tuếch trong hẻm núi. Nàng đang một chiếc giỏ lao sậy, những ngón tay di chuyển như một cái máy tê dại, phải làm việc để trốn chạy thực tại. Bỗng nhiên, từ một khe nứt của tảng đá vĩ đại, nàng tìm thấy một bông hoa trắng li ti. Nàng chạm nhẹ vào cánh hoa mỏng manh ấy, một nụ cười cay đắng rụng rỡ lướt qua đôi môi nàng. Tôi trở về từ rặng núi, dung cao sát một con thỏ đẫm máu. Một tia đắc thắng lóe lên trong đôi mắt hốc hác của tôi. Chúng tôi xé thịt nướng bằng hàm răng. Nguyên thủy, cơn đói khát bản năng đã xóa sổ hoàn toàn những dấu vết thanh cao cuối cùng của vườn địa đàng. Tôi kéo căng sợi dây làm từ ruột thú trên thân cung gỗ liêm cứng ngắc. Toàn bộ tâm trí tôi giờ chỉ thu bé lại trong món vũ khí chết chóc này. Nàng dùng răng cắn đứt sợi gân thú để giá vết rách trên mái lều da. Tôi đứng trên bờ vực thẳm, gió quất mái tóc rối bù đập vào mặt. Nàng giấu những quả mọng sấy khô vào bình đất sét. Nỗi lo đói khát luôn thường trực gặm nhấm tâm hồn. Ngoài kia, con rắn cắn nát một con bọ cạp, nọc độc nhỏ xuống lớp dãy vô hại. Nó nuốt trọn con mồi rồi trườn đi. Tôi vác những bụi gai lớn, xếp thành một vòng tròn, rào chắn quanh hang động. Một sự cự tuyệt bạo lực đối với thế giới thù địch. Nàng nghiền bột đất sét đỏ, trát lên những chiếc bình, đánh dấu lãnh thổ nhỏ nhoi trong vũ trụ hư không. Tôi sờ lên vết sẹo dài gồ ghề trên đùi, cơ bắp giật thót vì một ký ức kinh hoàng. Sấm sét lại gầm gừ đe dọa. Nàng cuống cuồng dần những tảng đá chèn cửa lều. Tôi đứng giữa trời mưa xối xả, nước lạnh cắt da cắt thịt, cố gắng vô vọng hót từng gáo nước bùn đổ vào chậu đất sét. Bộ da thú sũng nước kéo trĩu tôi xuống. Tôi bước vào hang, ném phịch lớp áo ướt nhẹp vào góc tường, trượt người xuống vách đá, đầu hàng trước sức mạnh vô tình của tạo hóa. Nhưng giữa cái lạnh lẽo của thế gian này, tôi đã tìm thấy một hơi ấm khác. Không phải hơi ấm của những hào quang thiêng liêng, mà là hơi ấm của đôi bàn tay chai sạn này và nhịp tim của người phụ nữ đã cùng tôi đi qua vực thẳm. Chúng tôi đã chọn sự tự do, và giờ đây chúng tôi trả giá cho nó bằng mỗi hơi thở mệt nhoài. Nhưng dù cánh cửa ấy đã đóng lại mãi mãi, thì hành trình của con người chỉ mới bắt đầu.